hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay sầu hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chả nhà ai có anh dề quý, chả nhà ai có cô dâu hiền nè. Ô ngô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Mời bia bàn trên, hay mình cưới nhau đi em, cưới nhau đi em, hay mình cưới ngay trong đêm, cưới luôn nha em. Để ta nói cho tụi mày nghe, tụi nó dính bầu tụi nó mới cưới, đâu có dễ mà ăn đám cưới của cặp tình nhân ở tuổi đôi mươi. Ông thầy bói ông cũng đã nói thằng này tuổi thân con kia tuổi tí, qua sang năm nó làm tiền tỷ, trong tay nó cầm nhiều đô la Mỹ. Nắng hồng ban mai chiếu sáng hết con đường, hôm nay là ngày tốt anh với em cùng lên phường. Nhấc cái tay ký cái tên coi như là chung giường, nhất bá thiên địa nhị bá cao đường. Phâu qua sang năm ba má có cháu, yêu là phải cưới mà là dính cũng phải cưới. Sớm của anh là sớm dân chơi, còn sớm của em là sớm biển khơi, nên vì thế đừng lo em ơi, anh chịu trách nhiệm trên mọi cuộc chơi. Tiếng chiều cao anh hơi có hạn, nhưng em chịu là em có vàng. Chờ ngày mai bình minh ló dạng, anh đốt vàng mà ăn thịnh luôn nàng. Em ơi em có bằng lòng đừng dẫn anh nữa, anh thấy lòng vòng vì ngồi kia như mưa đang hóng. Em mà lãng quạt qua chừng ấy chồng đậm đà chân chất tình yêu mùi mắm nhỉ. Phan tiết biên rộng hôm nay sẽ có hỷ. Đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi. Nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hey. Hay là mình là mình. Chán với son con ngày lên đầu.